还是放干地，畜生，要有灰飞烟灭。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của kiếm la 3D, Ninh Diêu đã chính thức rút ra thanh kiếm trong bi tâm của nàng. Đúng lúc gay cấn nhất thì hết thời lượng là điều khiến cho người ta vô cùng ấm ức phải không nào? Chắc hẳn ai cũng biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo trong video mình mới đăng rồi đúng không? Thế nhưng, những gì có thể xảy ra nếu như Trần Bình An không đến kịp lại càng hấp dẫn hơn. Chắc chắn rằng những ai không xem sẽ phải hối hận, bởi trong clip này mình sẽ tiết lộ rất nhiều nội dung mà phải rất lâu sau mới được giải đáp trên phim. Và không chần chừ nữa, ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu những diễn biến hấp dẫn trong tập này các bạn nhé. Nội dung được thuyết minh độc quyền tại kênh YouTube Review 5 phút. Mọi video phát lại trên các nền tảng khác đều là ăn cắp. Mọi người nhớ theo dõi kênh chính chủ ủng hộ mình nha. Đầu tiên, phải nói đến hành động lúc này của Ninh Diêu, gọi là khai thiên nhãn để tế ra một thanh kiếm. Có đến 90% mọi người khẳng định thanh kiếm suýt được tế ra này là tiên kiếm thiên chân. Điều đó cũng là bình thường, nhưng số người còn lại nói rằng đó là bản mệnh phi kiếm trảm tiên thì cũng không sai, vì đến cuối cùng thì không có thanh kiếm nào được tế ra cả. Thế nhưng, nếu được gọi ra là thanh kiếm trảm tiên thì điều gì sẽ xảy ra? Đầu tiên, phải nói đến lai lịch của bản mệnh phi kiếm tên trảm tiên này của Ninh Diêu. Từ giờ, hãy gọi tắt là trảm tiên kiếm được không các bạn? Phải nói rằng, mỗi một thanh kiếm bản mệnh phi kiếm đều tương ứng với một đầu đại đạo, cho nên mỗi kiếm tu sẽ dành hết tâm sức để mà rèn luyện bản mệnh phi kiếm của mình. Từ đó, có thể kết luận rằng mỗi thanh bản mệnh phi kiếm là đại diện cho đại đạo, ý chí và linh hồn của kiếm tu. Mà ở đâu tồn tại nhiều kiếm tu nhất là kiếm khí trưởng thành, nơi đâu ngã xuống nhiều kiếm tu nhất, xin thưa vẫn là kiếm khí trưởng thành. Cho nên từ vạn năm trước đến nay, có vô số phi kiếm vỡ nát nhất tại nơi đây. Chính vì thế kiếm khí trưởng thành là nấm mộ lớn nhất, chôn vùi kiếm tu, phi kiếm và cả đại đạo. Kiếm tu ngã xuống thì để lại xương cốt, kiếm nát để lại mảnh vỡ, đại đạo cũng vậy. Ninh Diêu sinh ra tại kiếm khí trưởng thành là ứng kiếp mà sinh, thiên phú của nàng là không thể miêu tả, kiếm đạo của nàng là kế thừa toàn bộ kiếm đạo tại nơi đây. Bằng chứng là năm Trần Bình An 27 tuổi đến kiếm khí trưởng thành để cùng Ninh Diêu chống lại man hoang yêu tộc. Đây là lần đầu tiên hắn chứng kiến trảm tiên kiếm xuất thế. Lần này, trảm tiên kiếm chỉ trong một khoảnh khắc đã hóa thành ngàn vạn thanh bản mệnh phi kiếm khác nhau. Phi kiếm của kiếm tu đã ngã xuống có, mà phi kiếm của kiếm tu đang sống cũng có. Chỉ cần là bản mệnh phi kiếm đã xuất thế thì nó đều có thể hóa thành. Căn bản nhất của sự mạnh mẽ này là do Ninh Diêu có được sự duy trì từ kiếm đạo khí vận của kiếm khí trưởng thành. Vì vậy, cũng có thể nói trên thân Ninh Diêu mang theo một lượng kiếm đạo khí vận vô cùng lớn. Vậy, mình nói nhiều như vậy làm gì? Là bởi vì bây giờ phải quay lại thời điểm giữa lúc Ninh Diêu đang tế kiếm. Giả sử như lần này gọi ra là trảm tiên kiếm thì đây là lúc thanh bản mệnh phi kiếm này chưa hoàn toàn thành hình. Điều đó có nghĩa là nó còn chưa ổn định, đại đạo còn chưa ổn định. Mà những thứ như đại đạo chưa ổn định thì nó dễ dàng sụp đổ, lại thêm có sự áp chế thần thông thuật pháp trong Ly Châu Động Thiên thì càng khiến cho sự sụp đổ này trở nên nhanh chóng. Mà cả kiếm đạo khí vận lẫn kiếm đạo kế thừa trong trảm tiên kiếm đều không phải là số lượng mà tòa động thiên này có thể gánh chịu. Cho nên, kết quả dễ đoán nhất là một kiếm vừa ra, tất cả đều vỡ nát. Bản thân Ninh Diêu nếu không có gì bất ngờ xảy ra thì vẫn có người đến kịp để cứu cũng như cố giữ lại trảm tiên kiếm, ngăn không cho nó vỡ nát hoàn toàn, nhưng cơ hội thành công không lớn hơn 10%, mà có thành công thì tốc độ luyện kiếm của Ninh Diêu sẽ chậm đi ít nhất là 60 năm. Vậy, còn trong trường hợp gọi ra là tiên kiếm thiên chân thì sao? Thế thì lại phải nói đến nguồn gốc của thiên chân kiếm. Nó cùng với 3 tiên kiếm còn lại là đạo tạng, thái bạch và vạn pháp được rèn ra dưới tay của thượng cổ thần linh. 4 tiên kiếm được phỏng chế theo nguyên bản là kiếm linh, cũng chính là người cầm kiếm hoặc cũng có thể gọi là kiếm chủ. 3 danh xưng đó thực ra đều là một, mà bản chất là vật phỏng theo kiếm chủ. Thành ra, dù có đại biểu cho 4 đầu kiếm đại đạo đi chăng nữa thì nó cũng vẫn có khiếm khuyết. Vậy là những thanh tiên kiếm này trong lịch sử khi đi theo người mà chúng chọn thì chúng sẽ dùng đại đạo của bản thân để dần dần ảnh hưởng, áp chế và cuối cùng là đồng hóa đại đạo của kẻ kia, từ đó có thể mở rộng kiếm đạo của bản thân. Thậm chí, khi đã nằm trong tay những bậc đại năng 13-14 cảnh như Triệu Thiên Lại hay Dư Đấu, hoặc ngay cả chính Ninh Diêu khi đã là người đứng đầu của ngũ thải thiên hạ và cũng là 13 cảnh thì thiên chân kiếm vẫn luôn manh nha ý đồ đảo khách thành chủ, khống chế cô nàng. Thế thì quay lại thời điểm khi nàng vẫn đang ở Long Môn cảnh thì việc gọi ra tiên kiếm thiên chân có lẽ sẽ giải quyết được nguy hiểm trước mắt đấy, nhưng ngay sau đấy trở đi, Ninh Diêu phải làm cách nhanh nhất để cắt đứt liên hệ với thiên chân, nếu không thì sẽ là cảnh tiên kiếm luyện người, đại đạo khó giữ. Những gì vừa nói trên đây là chỉ xét đến trong phạm vi nhỏ là chiến trường của Ninh Diêu và Ly Châu Động Thiên mà thôi. Giờ phút này, ngoài các vị đại năng trong tiểu trấn thì còn có bao nhiêu tay to cũng hướng sự chú ý vào đây. Ninh Diêu là người nhận lấy kiếm đạo khí vận cả vạn năm mà kiếm khí trưởng thành có được, việc nàng đi du lịch hạo nhiên thì làm sao có thể không người bảo vệ nàng chứ. Cho nên, kiếm tu mạnh nhất trong thiên hạ là Trần Thanh Đô luôn sẵn sàng xuất kiếm vì cô cháu gái này.
lại thêm một người đọc sách cả đời mà lại không có nổi một cái bản mệnh chữ. Nhưng được cái là đạo pháp cao đến vô pháp vô thiên như Chi Tử cũng đã nhấc một chân lên rồi. Dù sao thì Ninh Nha Đầu cũng gọi Chi Tử ra suốt bao nhiêu năm nay. Còn chưa nói đến kiếm tu 13 cảnh đỉnh phong Đồng Tam Canh, chỉ chờ Trần Thanh Đô một kiếm cắt đứt vách ngăn giữa Hạo Nhiên và kiếm khí trưởng thành là sẽ có mặt ở Ly Châu Động Thiên trong chớp mắt. Với kiếm thuật đã từng đơn độc xông vào Man Hoang Phúc Địa, chiếm yêu vô số lại, toàn thân trở về trưởng thành như ông ta, thì Viên Chân Nhiệt còn có thể tồn tại dưới một kiếm, thì Đồng Tam Canh sẵn sàng gọi gã là Bàn Sơn lão tổ tông ngay tại chỗ. Như vậy, diễn biến trong Kiếm Lai 3D với việc Ninh Diêu rút kiếm cùng khả năng xuất hiện của Trảm Tinh Kiếm hay Tinh Kiếm Thiên Chân đã mang đến những tình tiết vô cùng căng thẳng và kịch tính. Sự phức tạp trong việc sử dụng các thanh kiếm này không chỉ ảnh hưởng đến trận chiến trước mắt mà còn quyết định sự phát triển tương lai của Ninh Diêu. Với hàng loạt nhân vật hùng mạnh đang chuẩn bị sẵn sàng, tình hình càng trở nên khó đoán hơn bao giờ hết. Sau tất cả những khả năng có thể xảy ra đó, không có bất cứ một cơ hội sống sót nào dành cho Bàn Dương Viên, chỉ có sự tồn vong của Ly Châu Động Thiên hoặc toàn bộ Hạo Nhiên Thiên Hạ mới là điều cần suy xét đến khi mà Ninh Diêu thành công khai thiên nhãn, tế tinh kiếm. Video đến đây là hết, để lại ý kiến góp ý của các bạn dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.